Chào các bạn, mình là Quỳnh. Video này sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình cho Simatic IoT 2050. Không để các bạn đợi lâu nữa, chúng ta cùng bắt đầu video thôi. Khi lần đầu sử dụng, IoT 2050 cần được cài đặt file hệ thống. Để làm được điều này, các bạn cần có cho mình thứ nhất, một thẻ nhớ SD tối thiểu 8GB. Thứ hai, file hệ thống dành riêng cho Simatic IoT 2050. Cuối cùng là phần mềm cài đặt file hệ thống và thẻ nhớ Win32 Disk Imager và phần mềm UDI để kết nối với IoT 2050. Link phần mềm và file hệ thống mình sẽ để ở phần mô tả. Tiếp theo, mình sẽ thực hiện cài đặt file hệ thống vào thẻ nhớ trên máy tính. Mình sẽ khởi động phần mềm Win32 Disk Imager. Chọn biểu tượng thư mục màu xanh, sau đó chọn thư mục chứa file hệ thống. Tiếp theo, chọn tên ổ đĩa của thẻ nhớ. Cuối cùng, chọn Write để bắt đầu quá trình. Như vậy, quá trình cài đặt đã hoàn tất. Sau khi gắn thẻ nhớ vào thiết bị, giờ mình sẽ bật nguồn trở lại để thiết bị cập nhật phần mềm. Tiếp theo, khởi động phần mềm UDI để thực hiện kết nối với Simatic IoT 2050. Tại ô IP address, các bạn nhập địa chỉ mặc định là 192.168.200.1 rồi chọn Open. Một cửa sổ mới hiện ra, yêu cầu các bạn tên đăng nhập. Các bạn gõ root, sau đó nhấn Enter. Tiếp theo các bạn nhập mật khẩu cũng là root. Tại đây, hệ thống sẽ yêu cầu các bạn thay mật khẩu cho lần đăng nhập tiếp theo. Khi nhập mật khẩu mặc định, chúng sẽ không được hiện lên. Vì vậy, khi bạn nhập cần đảm bảo nhập đúng ký tự để tránh sai mật khẩu của mình. Sau khi thay đổi mật khẩu thành công, tại dòng này các bạn nhập IoT 2050 Setup để truy cập vào phần cài đặt của IoT. Trong menu cài đặt, mình sẽ vào Networking. Tại đây các bạn sẽ thiết lập các thông số, địa chỉ cho các port trên IoT 2050. Tiếp đến, mình sẽ vào mục Software và kích hoạt Node-RED tại mục Auto Start Node-RED. Hiện tại trạng thái đang được kích hoạt. Như vậy là mình đã cơ bản cài đặt cho IoT 2050. Giờ mình sẽ kết nối IoT 2050 vào thiết bị W734 rồi thiết lập trên W734 kết nối đến một Wi-Fi có sẵn. Việc này sẽ giúp mình điều khiển các thiết bị từ xa như POC khi kết nối vào IoT 2050. Tại màn hình đăng nhập, các bạn sử dụng từ khóa admin cho tên đăng nhập và mật khẩu ở lần truy cập đầu tiên. Sau đó các bạn tiến hành thay đổi tên người dùng và mật khẩu cho lần đăng nhập tiếp theo. Tại đây mình chọn Client ở mục Device Mode để đóng vai trò là thiết bị kết nối đến một mạng Wi-Fi khác. Đến Tab,
Country. Mình sẽ chọn quốc gia cũng như tên thiết bị. Các bạn có thể bỏ qua bước này. Tab IP, mình sẽ sử dụng DHCP client để thiết bị được cấp địa chỉ IP tự động khi truy cập vào Wi-Fi. Ở đây mình sẽ lựa chọn mã anten để kết nối với thiết bị. Tích chọn vào ô Enable để cho phép thiết bị phát sóng với dải tần số 2,4 GHz. Tại ô Address ID, mình sẽ nhập tên Wi-Fi cần kết nối. Lưu ý, nếu nhập sai thì thiết bị sẽ không thể kết nối đến Wi-Fi đó. Đến tab Security, mình sẽ lựa chọn chuẩn bảo mật và điền mật khẩu của Wi-Fi. Phần mật khẩu cần phải điền 2 lần. Tại đây, mình sẽ kiểm tra lại các thông tin vừa cài đặt cho thiết bị. Rồi sau đó, mình sẽ chọn Set Values để thiết bị cập nhật cấu hình. Khi đèn R1 chuyển sang trạng thái xanh lá và luân phiên vàng, thì đồng nghĩa thiết bị đã kết nối vào mạng Wi-Fi thành công. Đến đây video mình xin kết thúc. Phần sau mình sẽ cài đặt IoT 2050 để điều khiển POC từ xa. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy để một like. Và nếu đây là lần đầu các bạn đến với kênh của chúng mình, hãy nhấn nút subscribe cùng với nút chuông nhỏ nhỏ ngay bên cạnh để không bỏ lỡ video phần tiếp theo của mình ra trong tương lai nha. Bye!